Bàn phím cơ là gì? Để hiểu một cách đơn giản thì bàn phím cơ sử dụng các nút bấm, hay gọi nhanh theo tiếng Anh là switch, dạng khối cứng, solid, khác với phím bấm cao su phổ thông, membrane mà chúng ta hay gặp thường ngày. Một chiếc bàn phím cơ khi gõ sẽ đem lại cho chúng ta cảm giác bấm thật sự rõ ràng và rất sướng tay. Cụ thể hơn, các switch cơ học này có một tiếng click nổi bật và rõ, cùng với đó là việc yêu cầu lực bấm ít hơn tương đối nếu so với phím cao su thông thường. Nếu bạn thực sự dành nhiều thời gian bên chiếc máy tính của mình, thì một chiếc bàn phím cơ phù hợp sẽ là một người bạn đồng hành vô cùng thân thiết và gần gũi, và khiến cho trải nghiệm dùng máy tính của bạn trở nên thú vị và hiệu quả hơn rất nhiều.